Vâng, xin chào tất cả các bác. Hôm nay xin giới thiệu tới tất cả các bác mẫu loa âm trần mang thương hiệu DB và nó có mã là DB-TS303 với công suất là 10W, và chúng ta cùng xem con loa này nó như thế nào. Và con loa này với đường kính của loa là 20 cm. Và cái đường kính mà chúng ta khoét lỗ trên trần để chúng ta có thể lắp được con loa này là 16,5 cm. Chúng ta cùng xem đằng sau con loa này có những cái gì. Và đằng sau con loa này thì có một cái biến áp. Nói chung là con loa này được thiết kế cũng khá là đơn giản. Và chúng ta cùng trải nghiệm chất âm của con loa này. Em đang hát về người yêu dấu anh, có nghe chàng? Em đem tiếng cười bờ môi ấy xa chốn đây. Những giây phút ghi chặt tay nhau, những câu nói thì thầm bên tai bấy lâu. Mùi hương thân quen còn in trên vạt áo. Em sẽ nói